Đây mọi người nhìn chưa, nước đường đã tách khỏi đá nhé. Chưa nấu mà đã sánh rồi này, đấy, đã đặc này, đã có đường thế này. Xin chào tất cả mọi người đến với kênh của Phạm Phương. Hôm nay Phạm Phương lại làm một cái clip mà liên quan đến nước mía. Mọi người theo dõi đi để biết nhá. Đây nha mọi người nhá, đây mình quay được 9 lít nước mía nhá. Cái này mình sẽ giảm tiện cái thời gian nấu đấy, đưa vào trong bếp nấu cả cái này thì luôn thì cũng được thôi, nhưng mà nó lâu nên mình sẽ chuyển vào trong tủ lạnh để đóng đông cái nước, nó đông lại, còn nó mình lấy nước đường không thôi nên bếp sẽ nấu sẽ nhanh. Nếu là mà ai mà có nhu cầu muốn nấu kiểu này thì cũng nên học theo cái này, nó giảm tiện, đỡ tốn ga, đỡ tốn điện. Em cho vào trong tủ lạnh nha. Đây mình cấp đông trong tủ lạnh nhé. Đây cấp đông trong vòng khoảng độ 1 ngày rưỡi. 1 ngày rưỡi là khi mà mọi người sờ vào bên trong mà nó đá đông rồi đấy, mình thấy cục đá đấy, đấy là nước nó đông lại, chứ còn nước đường nó không đông nhá. Nước đường nó đông rất chậm. Nước đường phải 4 ngày nó mới đông hết. Rồi đóng rồi. Mọi người, hôm nay mình có cái thời gian để lấy cái này ra, cái này mình để mấy hôm mất rồi, do mấy hôm mới bận. Hôm nay lấy ra để hướng dẫn cho mọi người xem luôn. Này. Đây mọi người nhìn này, nước đường hắn còn này, không đông nhá, để lâu lắm đấy, để hôm nay hôm thứ 3 thứ 4 này vẫn còn nguyên đường này, đấy. Còn cái đá nó sẽ đông vào như này. Lạnh lắm, đây nước đường đông nguyên, giữ nguyên lên. Đấy, nó sẽ sệt này. Nếu như mình lấy từ mấy hôm để tầm 2 hôm mình ấy thì nước đường còn chỉ chưa đông hết thì mình làm nhanh hơn. Nhưng tí ra mình sẽ cho quạt nó thổi nó nhanh. Đấy. Đấy, nước đường đông vàng khè này, nóng. Đấy. Vàng ngon chưa? Đây hơi mềm sụt. Mềm đấy nhá. Đấy, nước đường nó đông mềm này, nhưng mà cái này nó nhanh tan lắm. Đưa ra ngoài tí nó tan hết. Đây nha mọi người, để vào cái chậu này để hứng nước đường thì nó chảy xuống nhá, cho đường trên cái rổ này. Mình dỡ cái này ra. Mình làm cái này thì mình sẽ lọc được lấy nước đường không thôi, còn nước đá thì nước không thì đúng. Quả lắm. Nhiều người cứ bảo mua nước mía về xong bắt đầu là đưa vào bếp đun luôn đấy, nó mất nhiều thời gian đấy, mất nhiều thời gian mà trong đó là mình phải đun cạn cái nước ấy. Thế đây mình cho vào đông đá này thì cái nước đường ấy nó ngọt, nó không đông, được, hay là đá đông rồi. Cái này tí mà mình lấy ra cái là đá, nước đường nó tự tan ra, còn lại trơ lại đá này. Lạnh quá. Đây mọi người xem chưa, đây còn nguyên nước đường này. Đó. Còn đường không ấy. Thời tiết miền Bắc này mấy hôm nay lạnh lắm.
Hiện tại bây giờ nhiệt độ ngoài trời bây giờ nó rơi chỉ độ tầm 10 đến 12 độ thì rất lạnh. Cái này mình làm xong này là cái này dành cho những người mà đi xe ô tô hay xe đấy, sử dụng cái này cũng rất hiệu quả. Ai hay xe thì lên nấu cái này không để, bởi vì cái này mình để trong mình bảo quản được 1 năm hơn năm vẫn để được, chứ nó cái này làm một lần như sử dụng 1 năm sau mà không, cho nên là không. Và những cái mùa lạnh như này, nếu như mà có một cái kẹo này mà ăn thì nóng người lắm này. Cái này mọi người có thể là sử dụng để chữa ho được. Thời tiết rửa rời mà ngậm cái này cũng không ho nữa. Cái nước mía này rất có giá trị. Đây là nước đường. Đây là cái phương pháp lọc là đường nhanh nhất ấy. Bây giờ mình sẽ lấy quạt bật cho nó thổi cho nó tách nước đường ra ngoài, chứa nhanh bởi vì nhiệt độ ngoài trời lạnh lắm. Mọi người, hôm nay là sau mình để hơn 1 tiếng, hơn tiếng này đây này, nói chung nó cũng tan được gần 1/2 này. Mọi người nhìn đây, đây nó tan này, đá còn lại này, đá còn lại trắng này. Đấy, còn dưới này nước đường nhá. Đấy, dưới này còn nước đường chưa róc hết. Đấy, vì trời lạnh quá lên đằng này, cái này cũng vậy, cái này nó cũng tan gần hết rồi, còn nước đường chưa róc hết. Đây nó tan này. Đấy, mọi người nhìn chưa? Bây giờ chắc mình phải, do thời tiết nó lạnh quá, mình phải đập ra để cho nó nhanh tan hơn. Cái đá nó tan rất chậm nhá. Cái đá này nó tan sau cái nước mía, nên là khi mà mình đập xong ấy thì nó tan, mình còn lại đá nó lại mình sẽ bỏ đá ấy đi. Đấy, để giảm rất nhiều thời gian đun. Nhưng do hôm nay trời nó lạnh quá nên là mình làm nó cũng hơi mất thời gian một chút. Đây mọi người nhìn chưa, nước đường đã tách khỏi đá nhé. Đấy, còn lọc lại đá nhé. Đấy, cái nó chảy dưới, cả dưới vòng quanh dưới nó dốc dưới là màu vàng ấy, màu vàng là nước đường ấy, ở trên là toàn đá thôi. Mình lọc đập được nhanh hơn, đã xong ấy. Giờ mình sẽ bỏ nó ra và cho ăn bếp để đun. Đấy. Cái này nó dốc này, cái này nó nước đường. Còn lại là nó không nó ít đường lắm, nên là mình không cần thiết lắm. Chủ yếu cái lưới nước đầu nó rất nhiều đường nó đặc. Mọi người nhìn ra, đây là nước đường mình lọc qua tủ đá đấy. Mình chưa nấu mà đã sánh rồi này. Đấy, đã đặc này, đã có đường thế này. Chứ nếu như mà mọi người mà quay nước mía về mà mọi người cho đun luôn cũng được, nhưng mà thời gian đun lâu lắm, nó sẽ lâu cạn đấy. Cái này xong bắt đầu mình sẽ đưa lên bếp mình đun, và mọi người sẽ xem tiếp video của mình nhé.
Các bạn chuẩn bị cho mình một ít gừng tươi nhé. Mình tính theo tỷ lệ là 2 lít nước mía lấy nửa lạng gừng. Đó. Xong rồi các bạn đập dập cho mình. Đây là một cái phương pháp mà sưởi ấm cơ thể trong mùa rét. Khi các bạn thưởng thức thì chỉ cần một miếng thôi cũng đủ để ấm người lên rồi. Và dành cho những thời tiết thay đổi đây, ho hắng đây, ho viêm họng, các bạn có thể cho vào ngâm. Rồi vào dịp Tết thì các bạn có thể là mời khách, anh em bạn bè thưởng thức cái món này cũng rất là. Cái này mình nấu nguyên chất hoàn toàn luôn nhé. Các bạn nhớ rằng cái gừng mình không cần gọt vỏ nhé, để nguyên cả vỏ. Đập không cần nát lắm đâu, đập bình thường thôi. Cái này dành cho những người mà say xe đấy. Nếu mà có điều kiện cứ làm ít để trong cất đi đấy, ăn dần. Hoặc đi trên xe, tàu xe nhiều mình nên sử dụng cái này cũng không bao giờ say. Đây mình đập xong rồi đây. Đó. Đây mọi người nhìn chưa, gần đầy rồi. Đây mình lọc rồi nhá. Nếu như mà mình mà để cả cái đống kia vào nữa thì đun đến bao giờ cho xong, đúng không? Đấy. Cái này là mình cũng từng áp dụng nhiều nên là mình chỉ cho mọi người. Cái đợt này thì mình làm là nhiều người nhờ mình đấy, nấu để cho người ta, con cái ta ăn đấy, để cho đỡ ho vào cái thời tiết này, nên ngậm ăn cho nó vào cái dịp Tết cho nó ấm áp. Cho nên là mình cũng làm một ít thì mình chia sẻ luôn cho các bạn xem. Đấy, các bạn xem tiếp video nhé. Bây giờ mình sẽ cho này lên bếp để đun. Mọi người, đây mình đun cạn này. Đấy, bây giờ mình sẽ cho gừng vào. Mình sẽ đổ gừng vào. Sau khi bỏ gừng xong thì các bạn đun một lúc cho thật kỹ nhé. Kỹ để khi gừng nó quắt lại đấy, nó kỹ quắt lại khi mà miếng gừng như này. Đấy, xong nó như ăn như cái kẹo luôn, ăn như miếng kẹo luôn. Nó cay thơm mùi gừng mà nó giống như kẹo ấy thì là được. Xong các bạn bê ra để nguội là xong thôi. Còn cách bảo quản thì tí mình sẽ làm xong rồi mình sẽ chỉ có cách bảo quản. Mình sẽ bảo quản được 5 hơn năm đấy. Rất ngon nhá. Cái gừng này khi mà bây giờ ăn cực thơm ngon luôn. Đấy, nó giống như mứt gừng ấy mà. Mình sử dụng cái bóng này, để nó nguội thì bắt đầu mình ấy, nó nguội nó hãn mềm, nó chưa cứng, để cho nó hơi nguội đi đấy. Tí nữa nó sẽ cứng, nguội hẳn nó sẽ cứng lắm, cứng không ấy được.
Ok, mình đổ hết ra đấy, mình tản đều cho nó vừa dày vừa đủ nhé. Đây vừa đủ, sau mình còn cắt. Cái ni lông này nó dính với ni lông này, sau này nó rất dễ bóc. Đừng cho vào thứ khác các bạn ạ. Các bạn làm xong này là xong, các bạn cho mình vào trong tủ mát, tủ lạnh nhé, ngăn mát vào tủ lạnh đấy, để cho nó nhanh được. Thế khi mà xong rồi mình sẽ cắt, khi nó cứng đủ độ cứng ấy nhá, mình sẽ cầm dao mình cắt từng miếng một, thì nó sẽ giữ nguyên cho mình. Ăn miếng cho tới bóng là mình bảo quản ở ngăn mát. Bảo quản trong ngăn mát ấy phải được 50 năm ấy mọi người ạ. Mình cấp đông xong, đấy mọi người nhìn chưa, người nó cái bóng này dễ bóc, nhưng mà ấy xong nó không dính nữa. Triển khai